Xin mến chào các cô chú anh chị và các bạn. Ừ, Vừa rồi mình các anh chị, nếu các anh chị có quan tâm tới vấn đề về của thiền am bên bờ vũ trụ thì các anh chị cũng sẽ thấy loạt báo vừa rồi, An ninh thủ đô, à, báo Đời Sống và của pháp luật của thủ đô các anh chị. Rồi vừa rồi nhất là những bài mạnh mẽ nhất đang được đăng trên báo Tuổi Trẻ và Đời Sống, báo giấy các anh chị, chứ báo điện tử thì không thấy ha. Thì các anh chị mà có ai quan tâm tới vấn đề về thiền an minh và vũ trụ, những những anh chị yêu thích cũng như là anh chị đã nói chung là đã biết về sự thật của thiền an vũ trụ, thì các anh chị sẽ thấy nó như thế nào. Xin chào Family Life. Rõ ràng về vấn đề này thì một khi báo Tuổi Trẻ và Đời Sống đã đưa tin thì chúng ta thêm phần trăm về sự thật. Mình nói ở đây là bởi vì vẫn còn có nhiều người nói rằng là hồi kia các tờ bài báo kia là báo lá cải hết các anh chị, báo lá cải hết. Toàn là báo điện tử thì đa số là cơ quan ngôn luận ở đây quản lý đưa tờ giấy ra thì không biết như thế nào đó. Thì mọi người đều nói rằng là báo lá cải và thông tin này không chính đáng. Nhưng hãy xem báo giấy đã có bài rất là rõ, như ngày hôm nay thì các anh chị đã thấy rồi đó. Bài là Cứu Lừa Ngoại Mục của các vị ở tại thiền am bên bờ vũ trụ. Chẳng hạn như là bài và những cái gì mà liên quan tới vấn đề là người ở bên ngoài, những cái vấn đề mà cho thấy bên các giấy tờ, hoặc là có cái mục gọi là người trong cuộc cũng lên tiếng đó. Thì lên tiếng đây là phần cô Tuyết các anh chị, thì cô Tuyết Nguyễn Sinh cũng đã làm một cái video trước đó rồi. Thì những gì mà báo viết lại thì nội dung cũng tương tự như vậy các anh chị. Vậy thì báo giấy cũng đã đưa rồi, thì hôm nay báo giấy cũng đã đưa, thì các anh chị mình thật sự rất cảm ơn để giúp. Xin chào Thảo Nguyên, chào Minh Lê, để giúp những cái thực sự là các anh em mà đang nói sự thật, đang bị trù dập, đang bị chửi bới, rồi đang bị đe dọa, ngay cả giả danh đồ để làm phiền. Thì rõ ràng ở đây chúng ta đang thấy rằng là hiện tại bắt đầu thường là truyền thông sẽ đi trước các anh chị. Từ truyền thông bắt đầu là các thông tin từ cơ quan hành pháp, cơ quan chính luận sẽ bắt đầu lên tiếng. Về nguyên tắc là sẽ giúp người, không phải bởi vì tại sao cơ quan không nói ra liền, hoặc là cái điều gì đó mà tại sao phải đợi những cái bên truyền thông đi trước. Về nguyên tắc đó là cơ quan là họ làm việc chuyên môn, họ sẽ công bố những cái chi tiết thôi, chứ còn việc mà để đánh giá, để trao đổi, để thông tin thì bộ phận truyền thông của những cơ quan mang tính báo chí họ sẽ làm cái công việc này sẽ tốt hơn, bởi vì họ có nghĩa là cách viết lách của họ sẽ tốt hơn, vì họ chuyên về làm điều này đó. Rồi cách nhìn nhận nó cũng sẽ là về mặt báo chí thì phải tuân thủ các cái yêu cầu các anh chị, phải tuân thủ các cái quy chế, các quy tắc của nhà nước, cho nên họ sẽ làm là cơ quan nói tiếng công luận, thì người dân sẽ dễ dàng chấp nhận hơn đó. Vậy cho nên là bây giờ các anh chị thấy rồi đó, thì phần nào nhẹ lòng cho các những anh em nào mà đang tin rằng là ở nơi ấy không phải là điều tốt cho mọi người, hay là những gì anh chị đang thấy là những hình ảnh là tự hào của Việt Nam. Bởi vì chính những người trong Tỉnh Thất Bồng Lai nói rằng là như là chương trình năm chú bé đi thi Thách Thức Danh Hài,
mà được giải quán quân, đó là niềm tự hào của Việt Nam. Ghê quá, không biết như thế nào mà nói như vậy thì thiệt đúng là ghê quá các anh chị. Người tự xưng như vậy thì thôi cũng sẽ tới ngày rồi. Thì bây giờ Nguyễn Sinh cũng có thông báo một cái thông tin rất là cũng cơ bản, chẳng hạn như là cụ sợ quá, đánh hơi được là có khả năng là sẽ có vấn đề, cho nên là thì nó đã rút 6 tỷ rồi các anh chị. Thì cái thông tin này mình không có kiểm chứng cho nên mình không đưa trực tiếp và mình cũng không nói gì ha, mình cũng không bàn, bởi vì cái này mình thấy rằng là nó không có lý do. Cho nên thôi các anh chị muốn biết thêm thì cứ vào Facebook của Nguyễn Sinh để xem qua thử là Nguyễn Sinh nó có phải hay không, rồi có tình tiết nào nó cũ, nó có ủng hộ cho vấn đề này hay không. Rồi thì bây giờ là Bác Huy nói lại tí xíu để các anh chị biết được rằng là sự việc bắt đầu cơ quan báo chí đã vào rồi các anh chị, thì không có lý do gì mà bắt đầu một khi cơ quan báo chí giấy cũng như điện tử đã đăng tin thì đồng nghĩa cái việc này nó sẽ bắt đầu gần ra đến ánh sáng rồi ha các anh chị. Sự thật đã ra khoảng tầm 70-80% rồi. Từ phút trước Huy có nói là 50% sự thật, mà có 50% cũng chưa phải là sự thật. Thì bây giờ nó đã lên 70-80 rồi, thì mình hãy đợi cho tới phút 99 thử coi nó như thế nào, phút 89 nó sẽ như thế nào, thì lúc đó mình sẽ tiếp tục. Rồi những gì mà đó thì không phải là bài học cho Phát Huy, cho nên Phát Huy không bàn nữa. Phát Huy dừng lại ở tiếng mục đó, tiếng nào mà nó có bài học mà Phát Huy cảm thấy học được thì Phát Huy chia sẻ với anh chị. Vậy thì sau câu chuyện này Phát Huy sẽ quay lại vấn đề về du lịch Thái Lan các anh chị. Tại mình thấy qua chuyến du lịch Thái Lan vừa rồi đó, mình thấy rất có nhiều bài học. Chẳng hạn như là vừa rồi mình thấy một số thông tin đưa, chẳng hạn như là VTV Now các anh chị, kênh của bên VTV cũng đã có cái bài là giải cứu ngành nông nghiệp, giải cứu thanh long, giải cứu sầu riêng, giải cứu ABC, giải cứu chuối. Thì qua cái việc này mình thấy rằng là người dân, giữa người làm nông nghiệp với ngành du lịch chưa có tiếng nói chung. Vì hiện tại đó mình thấy rằng là sau khi VTV có đăng tin trên YouTube, kênh VTV Now có đưa tin, thì hiện tại cái ngành nông nghiệp của người dân mình mà đi xuất khẩu á, đa số là về phía Bắc, cái là về anh cả đó. Cho nên mà bây giờ mà chỉ cần anh nhí mũi cái á, là không biết chuyện gì xảy ra, thì bên này tự nhiên đâu các anh chị ha. Người nông dân sốt gió lên, bắt đầu là tự nhiên cái người dân Việt cũng phải nhào vô để cứu người dân. Tại sao ra hệ lụy như thế này? Trong khi đó là khi mình thấy rằng cái mô hình của Thái Lan nó rất là hay các anh chị, là cứ người dân nông nghiệp họ liên kết với hệ thống du lịch. Người dân Thái Lan trước kia các anh chị, theo mình biết được bên những người mà làm hướng dẫn viên họ nói rằng là trước kia Thái Lan cạnh tranh với Việt Nam về vấn đề xuất khẩu lúa gạo, nhưng mà hôm nay thì dường như không thấy cái tiếng cạnh tranh nữa. Việt Nam vẫn là những nước xuất khẩu lúa gạo hàng đầu. Nhưng mà thực sự người dân Thái Lan lại quay lại nói rằng là cứ thay vì mình đem xuất khẩu cái nông sản tuyệt vời của người dân, thì tại sao không kêu gọi khách đến để mà thưởng thức, giảm bớt được chi phí xuất khẩu mà lại kéo được lượng khách về để du lịch, kéo về lượng khách để du lịch, rồi lượng khách đến thì sẽ tiêu thụ được cái nền nông sản của cái nơi du lịch đó. Chẳng hạn như là bây giờ người dân Thái đó các anh chị, chẳng hạn họ đưa đoàn mình đến vườn nho, mặc dù là vườn nho không còn là cái gì hết, bây giờ hiện tại đâu có nho đâu mà đưa đến, nhưng mà họ vẫn đưa đến vườn nho để
mình thấy chứng kiến cái cảnh mà cái việc mà họ sản xuất ra hương vị nho, rồi họ đưa đến một cái nơi trang trại, gọi là trang trại mà họ dùng để mà sản xuất ra thuốc các anh chị. Thì trong đó nó có gọi là hoa anh túc, là cái hoa mà nếu mà ở khu Miến Điện á, khu mà tam giác vàng của Thái á, Miến Điện gì đó, khu mà tam giác á, là dùng để sản xuất cần sa. Thì hiện tại cái việc mà họ dùng cần sa để trong ngành dược buộc phải có, cho nên đồng nghĩa cái việc sản xuất đó thì họ lại nuôi ong, mà ong để mà hút cái hoa anh túc đó và tạo ra thành mật ong, và mật ong hoa anh túc thì họ lại đưa người dân đến để xem, và đương nhiên là tiêu thụ được cái sản phẩm của họ. Người dân thay nhau thấy nó quá tuyệt vời, uống mật ong anh túc nó có những đặc điểm riêng biệt, khác biệt so với mật ong kia, thì tự động người dân sẽ, cái người du lịch đó các anh chị, rất phấn khích. Chẳng hạn như là những cái gì họ cho thấy sự khác biệt giữa mật ong hoa anh túc với là mật ong khác anh chị, tự nhiên mình tới mình mua liền, hay cực luôn. Họ làm trước mắt cho mình thấy mật ong, cách thử mật ong luôn các anh chị, khác đặc biệt. Mình thấy mới giật mình, ủa sao mà mình không biết cái này. Mặc dù là mình đã từng nghiên cứu rất nhiều về mật ong, nhà mình cũng là một trong những mà người nhà là tiêu thụ mật ong khá nhiều, không tính bằng lít mà tính bằng can các anh chị. Một năm như vậy đó là gia đình của mình phải ít nhất là 1 đến 2 can mật ong. Không phải là bán anh chị, mà chia sẻ cho mọi người, bà con thôi đó. Và riêng nhà mình là phải 1/5 cái can đó, cứ 1 tháng là 1 lít, tháng là 1 lít, hai vợ chồng thay nhau uống. Vậy mà bỏ rất nhiều thời gian để nghiên cứu và để chia sẻ đến mọi người về vấn đề giá trị của mật ong trong đối với đời sống, chống lão hóa, kháng khuẩn, rồi kết hợp với một số acid amin khác sẽ tạo ra những cái tế bào tuyệt vời cho cơ thể. Nhưng mình không biết, rõ ràng có nhiều cách để thử, nhưng mà hôm nay mình mới biết được là cách để thử mật ong thế nào là mật ong chính các anh chị, hay cực kỳ. Mật ong thế nào mật ong đúng chất của mật ong, và mật ong bị pha như thế nào. Thì mình về mình áp dụng ngay lập tức, và mình phát hiện ra rất là nhiều cái mà mình không biết được lúc trước đó. Mặc dù là mình có thâm niên sử dụng mật ong, mua tại chỗ mà người ấy luôn các anh chị, cái người làm người lấy mật luôn các anh chị. Nghĩa là cái can đó là sắp tới cái chỗ mà cái máy đánh ly tâm, họ lấy mật ong, họ để vô cái máy đó, họ đánh ly tâm, họ lấy mật ong ra để không bị, thứ nhất là không bị chết xác ong nè, không phải là như kiểu mình lấy thủ công mình vét các anh chị, thì thứ nhất là con ong nó chết nè, con nhộng nó chết nè, cái xác ong ở đó nó chảy ra, nó sinh ra nhiều khí và nó nhiều khuẩn hơn. Còn nếu mình đánh ly tâm đó các anh chị, thì họ lấy ra được mật mà nó sạch, cho nên cái khả năng mà mật của khi mà dùng máy đánh ly tâm thì nó ít bọt hơn là cái khả năng mà các anh chị lấy, người ta gọi là vét thủ công. Mặc dù là ong nuôi hay là ong gì mặc kệ, nhưng mà cái khả năng mà lấy vét thủ công đó, nó sẽ tạo ra bọt khí ga cao hơn rất gấp nhiều lần so với mà việc là lấy mật ong từ máy đánh ly tâm đó. Thì vậy cho nên mình, mặc dù mình đã lấy tới mấy luôn, tới chỗ mà người ta vét mật ong đó, các anh chị lấy mật ong ra luôn đó, lấy như vậy mà mình vẫn còn chưa an tâm. Huống hồ chi mà những cái vụ mình chỉ thấy bán trên mạng, mình thấy rất là nghi. Thì đó là một cách để mình thấy học được cái điều mà mình cho rằng là sự kết hợp giữa cái người nông dân và cái ngành du lịch là một sự kết hợp tuyệt vời để cứu nông sản. Chứ còn bây giờ một cái hở ra một chút là hết cứu thanh long, rồi cứu sầu riêng, rồi cứu dưa hấu, rồi cứu chuối, rồi cái gì cũng cứu hết. Khi mà người anh cả lại nhảy mũi cái là cứ cứu liên tục. Mà sự việc cứu này nó đâu phải là một lần đâu các anh chị, rất nhiều lần các anh chị, rất nhiều lần như vậy. Năm nào cũng có cái sự cố là cứu nông dân hết.
Vậy thì tại sao cái giải pháp của mình là không liên đới được, không liên kết được ngành du lịch với ngành nông nghiệp? Tại sao không ngồi với nhau để tạo ra những cái chương trình như vậy để mà không phải cứu nông dân nữa, mà gọi là giảm đi xuất siêu, mà để tạo cái vừa kéo được khách du lịch, vừa làm được cái ngành nông nghiệp phát triển, mà lại được bảo vệ được cái cái nền văn cái nền gọi là nền nông nghiệp của nước nhà đó. Vì nếu mà mình làm xuất khẩu thì mình sẽ người nông dân phải làm rất nhiều cái thủ tục khác đó, hoặc là cải tiến nó đó, để mà khi mà có sự cố nào đó thì họ sẽ thay đổi được cái vấn đề. Còn bây giờ hiện tại là người nông dân cứ phụ thuộc rất nhiều vào cái tình hình mà kinh tế của quốc gia khác. Ừ. Đó, để cho thấy các anh chị đó, bánh mì Thanh Long là một phương pháp giải cứu tuyệt vời, chứ không phải mình thấy giờ lúc trước các anh chị cứ giải cứu bà con là cứ đổ ra dưa hấu xong rồi mua. Đó đâu phải là sự giải cứu, đó là sự thương hại thôi, chứ không phải là giải pháp tối ưu. Giải pháp tạo ra sản phẩm từ các cái nền nông nghiệp của mình là tuyệt vời các anh chị. Đó, đây là một cái mô hình mà bánh mì Thanh Long là một cái mô hình mà Pháp Huy muốn thấy rằng là quá tuyệt vời của người Việt mình. Đó là một cái giải pháp mới, nhưng mà ở đây mình thấy nó chỉ dừng lại ở cái khía cạnh là kết hợp với thực phẩm. Nhưng mà nếu cái việc mà kết hợp cái người được nữa là đưa du khách đến Việt Nam để tiêu thụ sản phẩm của Việt Nam là điều nên làm. Không chỉ ngành du lịch là một trong những ngành là gọi là PR nhanh nhất và bán được sản phẩm nhiều nhất so với các ngành tương tự, mà hiện tại Pháp Huy thấy rằng là ở Thái Lan họ làm điều đó. Bản thân của Pháp Huy thì vừa rồi mình đi đó, mình học được rất là nhiều, thì mình chia sẻ đến các anh chị như vậy. Thông qua mình thấy cái việc mà cần có sự thay đổi trong cái ngành du lịch và cũng như các ngành khác, nhất là hướng người khách du lịch đến để mà sử dụng sản phẩm của người Việt Nam tại nước Việt Nam. Mình sẽ có cái doanh thu về lượng khách du lịch, doanh thu của nền nông nghiệp, đã phát triển nền nông nghiệp, và mình gìn giữ được cái sản phẩm của nền nông nghiệp Việt Nam đó, và hạn chế giảm bớt rất nhiều chi phí cho cái việc mà bảo quản rồi bảo tồn rồi xuất khẩu đó, để mà nó tăng cái giá, nó tăng cái giá trị nội địa lên các anh chị đó. Và mình phát huy thấy điều đó là nó sẽ hạn chế được cái việc mà có những biến cố mà mình bị phụ thuộc đó, hạn chế rất nhiều. Thì vừa rồi các anh chị thấy rồi đó, chỉ cần một cái dịch bệnh thôi đó, mà cái này thật sự không liên quan tới sản phẩm, đâu liên quan tới thực phẩm đâu, nhưng vì nó là gián tiếp đến, tự nhiên cái ngành nông nghiệp bị người dân bị đơ càn luôn các anh chị đó. Thì bây giờ nếu mà mình có những giải pháp để bù trừ vào vấn đề này, hạn chế việc xuất khẩu, thì khi mà có những cái vấn đề xảy ra như tương tự, nó sẽ giảm bớt cái sự rủi ro cho người dân. Cảm ơn các anh chị đã cùng Phát Huy ngắm lại những vấn đề, nhìn lại những vấn đề mà đang diễn ra trong xã hội, chẳng hạn như là quay lại báo giấy đã có bài viết rồi đã nói về vấn đề rõ ràng của vấn đề thiền am rồi đó. Mà cái báo Tuổi Trẻ và Đời Sống là các anh chị cũng biết, cũng đã có tuổi tác cũng lớn rồi các anh chị các anh chị đó có thể là bằng chứng thực sự luôn, cầm luôn, cho nó bài viết có thể bị xóa rồi, dễ cho báo giấy đã in ra rồi, thì người dân đã cầm rồi thì không thể nào mà làm được điều đó các anh chị đó, thì cũng đã có rồi rồi
những gì mà Pháp Huy thấy học được từ cái cách mà người Thái họ ứng dụng cái việc mà kết nối các cái ngành công nghiệp với ngành du lịch. Họ lấy ngành du lịch là ngành mũi nhọn và đương nhiên sẽ có những sự liên đới các ngành tương quan đi cùng, và trong đó nhất là ngành nông nghiệp của Thái Lan. Và đương nhiên mình thấy được rằng là mình tới đó để mình vừa được tham quan, vừa được biết thêm cái văn hóa của nước bạn, cũng như là mình tiêu thụ sản phẩm của nước bạn. Thì cái nền nông nghiệp của Việt Nam cũng phải cần có liên kết với du lịch. Vì ngành du lịch là cái ngành mà sẽ đưa mọi người trên toàn thế giới đến Việt Nam, là cái cửa ngõ để mà đón tiếp tất cả mọi người. Và đương nhiên ngành du lịch là ngành định hướng những người khác về những cái ngành mũi nhọn ở tại Việt Nam. Không ai khác có trách nhiệm và cái tầm quan trọng hơn ngành du lịch của các anh chị. Đó. Vậy thì mình từ bài học đó mình thấy rằng là nên thay đổi một chút để mà thu hút được và giải quyết các vấn đề, chứ không phải dùng các phương pháp giải cứu nữa các anh chị. Cảm ơn các anh chị đã theo dõi cái buổi chia sẻ của Pháp Huy. Hẹn gặp lại các anh chị trong buổi chia sẻ tiếp theo của Pháp Huy trên kênh Hello Sài Gòn. Một lần nữa xin cảm ơn và hẹn gặp lại các anh chị. Xin chúc các anh chị ngon.